giác này thật là khó quen. Lại một ngày với gương mặt khó xem, lại một đêm thức khuya và dậy trễ, lại một ngày tại không có ai thay thế. Dính chặt như hành trang em mang theo, makeup lên ngủ muộn và tay thì đầy sẹo. Bước ra đường đâu không thể ngẩng cao, vì bao lời nói người kia người này kẹo. Thất bại em đã không còn thiết chối, lạnh như mặt sau của chiếc gối. Anh sợ một ngày nghe thấy những bí mật em giữ, nếu bốn bức tường kia biết nói. Vì chúng ta đều là những đứa trẻ của một thế hệ đã quen chỉ đắm vào tường chứ không khóc. Một thế hệ buồn thăm nơi đôi mắt, vì chẳng ai chịu bước ra đường khi trời mắt. But again, maybe là vì tôi điên, hoặc là tất cả mọi người bị thôi miên. Khi tôi nghĩ đứa trẻ nó cũng cần một người hùng, nhưng chúng được dạy để làm người nổi tiếng. Ai cũng có những con quỷ mà bản thân phải đấu, của mình chưa chắc lớn hơn người đối diện. Đâu ai muốn lần cuối mình nói chuyện cũng sẽ là lần cuối cùng mà mình nói chuyện. Xin đừng đổ lỗi hết cho bọn trẻ. Chúng đâu biết thân mắc tội gì đâu. Chúng đâu biết thân mắc tội gì đâu. Xin đừng đổ lỗi hết cho bọn trẻ. Xin đừng đổ lỗi hết cho bọn trẻ. Chúng quen lớn lên với những niềm đau.